could be us. So back to what I was saying. Could be us. Harry tách khỏi Meghan để cứu vãn hình ảnh. Hoàng tử Harry được cho đang nỗ lực khôi phục hình ảnh trước công chúng bằng cách không còn xính lấy vợ. Công tước xứ xác đặc đang bị mất dần những bạn bè nổi tiếng. Tuần trước anh không được mời tham dự lễ trao giải nhân đạo của George Clooney tại New York, dù cũng có mặt ở thành phố này cùng ngày. Năm ngoái, Johnny Hornby, người từng là đồng minh trung thành của hoàng tử, rời tổ chức từ thiện của Harry để làm việc với một người nổi tiếng kết Meghan, MC Jeremiah Clarkson. Theo các nguồn tin, hình ảnh Harry ngày càng xấu đi trong mắt công chúng, một phần vì vợ anh, Meghan Markle, công tước xứ xác xếp được cho là bị vợ chỉ đạo, sắt mũi và quá phụ thuộc vào cô. Vì vậy, gần đây con trai út của vua Jack để ta muốn cứu vãn tình hình bằng cách hoạt động riêng lẻ, một người bạn ở California của nhà sắc xét cho biết, Harry muốn có không gian riêng và Meghan không nằm trong những dự án hiện tại cũng như sắp tới của anh. Nguồn tin giấu tên cho biết anh ấy đang muốn nâng cao hình ảnh để củng cố vị thế trên trường quốc tế. Anh ấy luôn khao khát được mọi người coi trọng và việc bị mất uy tín đã ảnh hưởng trầm trọng đến anh. Vừa qua, Harry đã có một chuỗi hoạt động ở New York cho những hoạt động từ thiện ý nghĩa đối với anh. Hoàng tử 40 tuổi được khen đỉnh đạt trưởng thành khi một mình xuất hiện và phát biểu tại các sự kiện. Vào cuối tháng 9, anh tiếp tục lái bóng trở về London để dự lễ trao giải Well Child Awards 2024. Ngay sau đó, Harry bay thẳng sang Lesotho và Nam Phi để làm việc cho tổ chức từ thiện. -Paul. Những hình ảnh của Harry được fan hoàng gia ca ngợi, gợi nhớ con người nhiệt huyết khi xưa khi chưa kết hôn với nữ diễn viên Mỹ. Trong khi đó, Meghan cũng bận rộn với công việc riêng. Cô tập trung chăm sóc hai con nhỏ, hoàng tử Archie và công chúa Lilibet tại biệt thự gia đình ở Montecito. Tối ngày 5 tháng 10, nữ công tước xứ sắc xét bất ngờ xuất hiện tại tiệc gala của bệnh viện Nhi Los Angeles trong bộ váy đỏ rực xẻ ngực sâu.